ba quan, sai quan đón rước vương quan vào. Ngờ già lâu phán đòi nhân thế, sai quan nên cứu cha trần gian. Một là ông thái tử vương quan cứu sinh cùng nắm đổ oan đôi lần. Trình giáng tân dành nhân nay nắng ánh vầng hồng, có ánh vầng hồng soi dạng Nam Minh. Ngài là con vua Thùy quốc Đồng Đinh, đệ tam hoàng tử giáng sinh ngôi đền giam. Có đứng gồm vẹn tung dung hoa mạng, bẩm sinh thành từ chất dung nhan. Cung tịnh mọi thái tử vương quan, phi phương diện mạo đoan trang khác thường. Hằng tấu đôi nơi tiên định thủy phủ, chiếc võ thần quy đồ bốn năm phương. Ra tay chấp chấn kỳ cương, cầm cân này mực sửa sang cõi đời. Trấn giang ghê nên ngàn quân xuống biển. Lạnh giang tử, có lạnh giang tử quý địa danh nam. Đền thờ quan tam tía ngay vàng, nóng môn hồ phục thạch bàn rất uy nghi. Hoa tức thì ra nâu đài điện cát. Dâng nước về thoại quốc một khi. Chuyển quân lấy ngọc nữ đi, đùng đùng dâng nước phép thì không ai ra. Quan qua đại giang, quan qua đại giang, sông thao sông cả, chờ ta về, đồng ngã ba tranh. Vui sướng ca đàn hát tập thanh, thơ ngâm phú này đàn tranh chơi bơi. Mà tiệc rồi về nơi thủy phủ, dòng đai cân ni mũ vào tâu, bắt dâm ba đồng tự theo hầu. Vào tâu vương phổ già chầu đức mẫu vương. Cũng có phen nại phi phương biên hóa hồ Nghệ An, tương hà đại giang thuyền dòng treo quế buồng loan. Khi chơi bạch hạc lúc sang tam hạc, sao tần tớ tàn phiên tam đạo truyền chư quân. Núi đạo tiên phong có tiếng chiêng kêu, cả phất trống rong khè sau tiên trước giữa dòng con mình đây. Có trống cầm cánh chiêng vang linh ỏi, nốt xanh vàng chìm lối dư môn. Triều thần văn vo bá quan, sai nên đón rước vương quan về. Ngờ già lâu phán đòi nhân thế, sai quan nên cứu cho trần gian. Một anh thái tử vương quan, cứu sinh cũng nắm đổ oan cũng nhiều. Quan lớn đệ tam ngài thông minh chính trực, trong triều đình đâu có nhường ai. Nước thao tao nước toàn tai, đình thần bốn phủ lào ai sanh cùng. Chào thôi ông trả ra về, thuyền dòng bát nhã rước ông về thủy cung. Ngủ ngay đó, trẻ con nó hát nhá nó ngủ ngay.